căn hầm chứa vàng bất khả xâm phạm trên thế giới. Trên thế giới xuất hiện nhiều kho trữ vàng được bảo vệ nghiêm ngặt và trở thành những địa điểm đầy bí ẩn đối với công chúng. Được trang bị cánh cửa nặng 90 tấn, có khả năng chống bom nguyên tử. Những căn hầm chứa hàng nghìn tấn vàng hay hạt giống này là bất khả xâm phạm. Và nó cũng trở thành niềm khao khát được chinh phục cháy bỏng nhất của các siêu trộm lão luyện trên thế giới. Vậy các hầm báu vật này được bảo vệ nghiêm ngặt ra sao? Bắt đầu ngay với những căn hầm chứa vàng và báu vật bất khả xâm phạm trên thế giới. Hầm dự trữ vàng của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Căn hầm nằm bên dưới nền đá cứng của Manhattan, dưới độ sâu bằng một tòa nhà 5 tầng, tương đương 80 m so với mặt đường. Đây là một nơi bất khả xâm phạm và được coi là nơi dự trữ vàng lớn nhất trên thế giới, với 7.000 tấn vàng, trị giá gần 350 tỷ USD. Số vàng nằm trong kho này thuộc sở hữu của 36 chính phủ, ngân hàng trung ương và các tổ chức quốc tế. Toàn bộ khu vực hầm vàng được chia thành 122 phòng lưu giữ, lớn nhất trong số đó là căn phòng lưu trữ 110.000 thỏi vàng dạng thỏi nặng 12 kg, được xếp chồng lên nhau và tạo thành bức tường vàng cao 3 m, dài 5 m. Mỗi ngăn chứa vàng được bảo vệ bởi 2 ổ khóa. Trong đó, nhân viên kho dự trữ giữ một chìa khóa và khách giữ chìa còn lại. Người ta phải dùng cả 2 chìa khóa để mở ngăn chứa vàng. Các cánh cửa được thiết kế có khả năng chống bom, nặng 280 tấn, cao 2,7 m, được chuyển động dọc theo một khung bê tông thép nặng tới 140 tấn. Ngoài ra, hầm vàng này còn được lớp bê tông cốt thép dày bao bọc cùng cơ chế bảo vệ vòng ngoài với hệ thống máy quay an ninh và giám sát viên suốt 24/24. Cửa hầm sẽ tự động đóng khi các cảm biến an ninh kích hoạt. Ngoài ra, cảnh sát cũng bảo vệ nghiêm ngặt tòa nhà của Cục Dự trữ Liên bang New York. Hầm dự trữ vàng Ngân hàng Trung ương Anh. Hầm dự trữ vàng và tiền giấy rộng 2,8 ha ở khu tài chính, trung tâm thủ đô London, dưới đường và hệ thống tàu điện ngầm của phố Threadneedle. Đây là một mê cung hầm để vàng của 8 ngân hàng Anh, cất trữ hơn 40.000 thỏi vàng với tổng giá trị 141 tỷ bảng, tương đương 200 tỷ USD. Mỗi thỏi khoảng 12 kg, có giá 350.000 bảng, tương đương 500.000 USD, bằng giá trung bình một căn nhà ở Anh. Ước tính khoảng 20% tất cả vàng của các chính phủ trên thế giới là ở London. Riêng hầm của Ngân hàng Trung ương Anh chứa 5.134 tấn, gồm cả dự trữ chính thức của Bộ Tài chính Anh và phần lớn số vàng buôn bán ở London. Các hầm này được xây dựng năm 1930 và được sử dụng làm nơi tránh bom năm 1940 và được dự trữ vàng từ năm 1945. Người ta dùng các chìa khóa dài 3 feet để mở cửa bên cạnh cửa điện tử. Phải nói mật khẩu vào micro và máy tính sẽ nhận biết mẫu giọng đăng ký. Nền đất của London là nền đất sét dễ lún, vì vậy tầng trên cùng chỉ được xếp 4 lớp giá, tầng dưới 6 lớp giá đựng vàng. Du khách có thể tham quan nơi đây nhờ ứng dụng Virtual Tour thay vì được vào hầm thật sự. Fort Knox. Fort Knox là kho báu an toàn, vững chắc nhất trên hành tinh này. Được đặt trong hầm xây dựng bởi đá hoa cương, cất giấu sau cánh cửa nặng 20 tấn. Nằm trong căn cứ quân sự Hoa Kỳ, được 30.000 lính tinh nhuệ cùng xe bọc thép, máy bay chiến đấu Apache bảo vệ. Fort Knox được xây đầu năm 1936 và hoàn thành tháng 12 cùng năm. Vàng được cất giữ trong khu dự trữ ở dạng thỏi, hầu hết là vàng nguyên chất, có kích thước 18 x 9 x 4,5 cm, chứa xấp xỉ 400 ounce vàng. Mỗi thỏi nặng khoảng 1,2 kg, trị giá khoảng 760.000 USD. Tổng số vàng hiện đang được cất giữ ở khu dự trữ vàng Fort Knox vào khoảng 147,3 triệu ounce, tương đương với 4.570 tấn vàng, với tổng giá trị hơn 280 tỷ USD. Cửa bị khóa chặt bởi một lớp khóa phức tạp đến nỗi cần có đội 10 người mới mở được. Phía ngoài căn hầm có 4 hàng rào, 2 trong số đó là hàng rào điện. Bãi cỏ dẫn tới hầm chứa vàng được cài đầy min. Ngoài ra, hầm vàng Fort Knox còn được bảo vệ bởi hệ thống báo động tiêu chuẩn camera quan sát. Du khách tới Fort Knox chỉ được chụp ảnh bên ngoài cổng. Hầm chứa vàng lớn nhất châu Âu. Kho vàng to lớn này nằm tại thành phố Olten, phía bắc Thụy Sĩ. Hầm ngầm Olten được xây cất từ năm 1992, tốn 65 triệu franc. Trong đó, riêng gian chứa vàng đã tiêu tốn hết 11 triệu franc. Với thiết kế cho phép được mở rộng và cơi nới khi cần thiết, hầm ngầm chứa vàng Olten nằm sâu 20 m trong lòng đất, hoàn toàn tự động hóa, nên được mệnh danh là Fort Knox Thụy Sĩ. Một chiếc thang máy đưa người xuống căn hầm làm bằng bê tông, được bao quanh bởi nước ngầm với 2 lớp thành. Căn hầm khiến người ta ngạc nhiên vì sự giản dị của nó. Màu sơn trắng làm liên tưởng tới các phòng thí nghiệm vật lý nguyên tử.
Nhưng cánh cửa duy nhất dẫn vào gian phòng thì khác, nó dày tới 1 mét. Ở giữa có một bàn phím. Một chiếc cầu bằng kim loại dẫn vào gian phòng khổng lồ rộng gần 1.000 mét vuông. Giữa phòng, hàng chục ngàn chiếc hộp nhựa màu xanh lá cây hay màu ghi được xếp chồng lên, cao tới 15 mét. Bên trong chứa các loại giấy tờ có giá trị, các hợp đồng, hồ sơ dữ liệu hay các thỏi vàng, được lấy ra cất vào bởi các robot tự động. Nhân viên của kho hàng không cần rời khỏi chỗ ngồi, có thể thông qua máy tính của họ tìm ra thứ mà họ cần. Ở đây còn có những chiếc lồng đơn giản được dùng để cất giữ các thỏi vàng của các nhà băng. Chúng được xếp trên những vỉ bằng gỗ bên dưới lót cạc tông. Và có cả hàng chục tấn hang đang ngủ trong bầu không khí mát lạnh của hầm ngầm này, và mỗi thỏi vàng đều được ghi ký hiệu, đánh số riêng biệt. Ngân hàng kim cương Antwerp, Bỉ. Căn hầm bí mật chứa khoảng 70% các chế tác kim cương trên thế giới với hơn 1.500 khách hàng. Hệ thống an ninh bao gồm cảm biến thân nhiệt, radar hiệu ứng Doppler, cảm biến từ trường và chuyển động cùng hệ thống khóa vô cùng tinh vi. Nếu mã khóa bị nhập sai 2 lần, hệ thống sẽ khóa tất cả trong vòng vài giờ. Cánh cửa nặng 3 tấn và cần 12 giờ khoan liên tục để có thể xuyên được. Trớ trêu thay, năm 2003, nó đã từng bị trộm. Lúc đó, Antwerp lưu giữ kim cương có giá trị hàng trăm triệu đô la Mỹ. Băng cướp hội Turin hành động như trong phim, bằng cách nào đó họ tắt tất cả hệ thống báo động. Đến sáng hôm sau, nhân viên an ninh mới phát hiện ra sự đột nhập. Cảnh sát sau đó bắt giữ một người tên Leonardo Notarbartolo nhờ dấu vết ADN tại hiện trường. Anh ta khai rằng một khách hàng đề nghị băng cướp lấy cắp kim cương để tính tiền bảo hiểm. Thế nhưng, cách thức đột nhập và số kim cương bị mất không bao giờ được tìm ra. Nhiều giả thuyết cho rằng băng cướp có tay trong giúp đỡ để khai thác lỗ hổng an ninh. Hầm hạt giống toàn cầu cho ngày tận thế. Tại Na Uy có một căn hầm đặc biệt. Nó được hỗ trợ bởi chính phủ của nhiều nước cũng như các tổ chức kinh tế đặc biệt. Căn hầm được thiết kế để lưu giữ các loại hạt giống khắp thế giới. Nó đảm bảo tính đa dạng và nguồn giống cho nhân loại khi thảm họa xảy ra trên trái đất. Hiện nay, nó đang lưu trữ khoảng 500.000 loại hạt giống khác nhau. Được xây dựng ở Svalbard, nơi hẻo lánh và không dễ dàng tiếp cận. Căn hầm nằm sâu hơn 100 mét trong lòng núi, từng là mỏ đông trên hòn đảo toàn đá tại vùng Bắc Cực. Cửa hầm cao hơn mặt nước biển 130 mét, đảm bảo tránh được nước biển dâng cao. Những két sắt lưu trữ hạt giống được đặt sau cửa chống bom, các hệ thống cảm biến và cửa gió đặc biệt. Ngoài ra, nó còn được bổ sung một bức tường bê tông dày 1 mét. Vị trí đặc biệt của căn hầm đảm bảo sự an toàn cho hạt giống, bất kể thảm họa gì xảy ra. Gia đình nhà Bill Gates, Rockefeller và các công ty GMO rất quan tâm đến căn hầm này. Có giả thiết cho rằng họ đang tìm cách chi phối thế giới bằng cách thu gom và lưu giữ những hạt giống có giá trị để một khi thảm họa xảy ra, họ sẽ là những người quyền lực nhất. Hầm Pionen. Căn hầm nằm sâu 30 mét dưới lòng đất của thành phố Stockholm, Thụy Sĩ. Người sở hữu chính là công ty Benhoff, quản lý của Wikileaks. Những dữ liệu quan trọng nhất của Wikileaks nằm ở đây, trong đó có chứa cả toàn bộ tài liệu mật của Mỹ, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ. Đây là điều mà chính phủ Mỹ và một số nước vô cùng quan ngại. Nó lưu trữ khoảng 8.000 máy chủ của nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có 2 chiếc máy chủ của Wikileaks. Cánh cửa lối vào hầm dày tới 40 cm, nó được hoàn thành trong năm 2008 và là một hầm trú bom hạt nhân để phòng trong trường hợp xảy ra chiến tranh hạt nhân. Hầm được thiết kế để có thể chịu được một cú công phá trực tiếp của một quả bom nhiệt hạch. Nguồn cung cấp điện dự phòng đáp ứng cho nhu cầu hoạt động của trung tâm này, tương tự loại được trang bị trên các tàu ngầm của NATO. Bên trong phòng điều khiển được trang trí như trên bề mặt mặt trăng. Diện tích hầm ngầm này là hơn 1.000 m². Giám đốc điều hành John Callanger Benhoff cho biết, Pionen là nơi bảo vệ các máy chủ tốt nhất trên thế giới mà không sợ bất kỳ cuộc tấn công hay một vụ nổ của một quả bom nhiệt hạch nào. Theo ông, hầm này sẽ vẫn còn nguyên vẹn, ngay cả khi tất cả các kho dự trữ dữ liệu khác trên thế giới bị tiêu hủy. Hầm Pionen cũng được trang bị bộ lọc bức xạ. Đúng là lóa mắt bởi vàng luôn đấy các bạn nhỉ. Bảo sao mà mấy tên siêu trộm không tăm tia mấy chỗ này thì hơi phí. Chỉ tiếc là để mà xông pha vào trong những hầm vàng này thì chẳng khác gì mấy con thiêu thân chui đầu vào lửa. Nếu được tới thăm một trong các hầm vàng này thì bạn hứng thú với căn hầm nào nhất? Hãy bình luận, chia sẻ cảm xúc sau khi xem video này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại! Bóng ai đó nhẹ nhàng vụt qua nơi đây, quyến rũ ngây ngất loạn nhịp làm tim mê say. Hi, xin chào các bạn khán giả thân mến của kênh Xem Gì Hôm Nay. Đặc biệt hơn, mình hãy nhấn mạnh vào
thật là học đại học chỉ nhằm đến ai